chị em T, T, P và T, K, T mồ côi khi ngọn núi sau nhà ở bản Lũng Lì, xã Ca Thành, huyện Nguyên Bình, Cao Bằng sạt lở kinh hoàng vùi lấp 9 người, cướp đi cha mẹ của hai em. Trời nắng ráo, bà T, M, L, bản Lũng Lì, quấn chiếc khăn vải lên đầu, mặc thêm chiếc áo được đoàn thiện nguyện tặng cho cháu trai T, A, T. Bà cõng đứa cháu lên lưng, bước rong ruổi trên con đường làng ngập ngụa bùn đất. Sau 5 phút lắc lư, cậu bé mắt liêu diêu ngủ say trên lưng. Chị gái của T, bé TTP, đôi mắt sưng húp, ngấn lệ, ngồi trước căn nhà bạt bộ đội vừa dựng tạm, nhìn xa xăm về phía đoàn thiện nguyện đang phát quà cho người dân trong bản. Căn nhà cũ của hai chị em ở xóm Lũng Lì, giữa thung lũng lòng chảo, được bao bọc bởi những dãy núi cây xanh bạt ngàn, cao chót vót. Thế nhưng trận sạt lở núi rạng sáng 9 tháng 9 đã san phẳng 6 ngôi nhà trong bản, 26 hộ khác nằm trong diện bị ảnh hưởng. 9 người thiệt mạng, bố mẹ T đã tử nạn. Lũng Lì chìm trong tang thương, chị em P, T mồ côi. Hơn 10 ngày qua, P khóc cạn nước mắt vì thương, nhớ cha mẹ. Nhớ lại đêm kinh hoàng, bà L đôi mắt sâu hoắm, ứa lệ kể rạng sáng 9 tháng 9, gia đình bà đang ngủ say thì nghe tiếng la hét gọi nhau thất thanh của người dân trên phía đỉnh đồi. Bà dậy kiểm tra, vừa đặt chân xuống nền nhà thì nước đã ngập quá mắt cá chân, bùn lầy đổ về nhiều. Bà vội gọi mọi người trong nhà dậy chạy lũ. 7 người trong nhà cùng nhau chạy thục mạng ra phía ngoài lánh nạn. Vợ chồng con trai cả sau đó quay lại nhà lấy ít đồ đạc mang theo. Trong tích tắc, sau tiếng nổ ùm, ngọn núi sau nhà đổ ập xuống như sóng thần, cuốn phăng nhiều ngôi nhà. Sau thảm họa, bà L cũng như nhiều người dân trong bản sợ, nhiều đêm không dám ngủ. Song, bà vẫn không muốn rời bản làng vì ruộng đất trồng lúa, trồng ngô ở đây cả, không đi được đâu. Dần về chiều, những đoàn xe thiện nguyện vẫn liên tục chở quần áo, nhu yếu phẩm và hỗ trợ người dân bản Lũng Lì. Bà con trong bản cùng nhau nhận đồ cứu trợ. Bà Lai đứng tựa cửa, ánh mắt thất thần nhìn xa xăm về phía ngôi nhà cũ bị đất đá cuốn trôi. Đứa cháu trai nắm chặt tay, quấn quýt không rời bà.